Bé gái 14 tuổi bị cậu ruột hiếp dâm đến có thai cho hay, bé ngủ một mình, đêm xuống cậu thường vào làm chuyện đó. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Liên quan đến vụ việc bé gái 14 tuổi nghi bị cậu hiếp dâm đến mang thai, báo Tổ quốc đưa tin, danh tính nạn nhân được xác định là bé Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel TL, sinh năm 2005, quê ở tỉnh Tiền Giang. Câu chuyện của bé Lít không chỉ khiến nhiều người bức xúc vì hành động của người cậu ruột, mà nhiều người còn xót xa hơn khi nghe chính miệng bé Lít kể về gia cảnh bi đát của gia đình em. Cô bé 14 tuổi vẫn còn hoảng sợ khi đột nhiên có nhiều y bác sĩ và người lạ vây quanh, chỉ biết co rúm lại trên chiếc giường bệnh mỗi khi có người lạ tới gần. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau những lời hỏi thăm, động viên của các y bác sĩ, bé Lít có vẻ bớt sợ hơn và bắt đầu kể về cuộc đời mình với ánh mắt đượm buồn, đôi bàn tay nhỏ nắm chặt vào nhau. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bé gái 14 tuổi nghi bị cậu ruột hiếp dâm suốt 3 năm đến mang thai kể lại sự việc. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ảnh, Tổ quốc. Được biết, gia đình bé Lít ở quê Tra tại Đồng Tháp, gia đình có 3 anh em. Lít, giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel, là con gái út trong gia đình mà cha mẹ đều là nông dân. Khi bé Lít lên 2 tuổi, mẹ bé qua đời trong một lần đi ra đồng chích điện bắt cá và bị điện giật. Người cha đã một mình nuôi 3 đứa con, nhưng sau một thời gian, người cha ấy lại bị đột quỵ nằm liệt một chỗ, khiến 3 đứa trẻ phải nương nhờ sự chăm sóc nuôi dạy từ một người cô ruột. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi bé Lít lên 9 tuổi thì cha qua đời, người cô nghèo khó phải gửi anh kế bé Lít cho người khác nuôi, gửi Lít. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel và người anh lớn về ở với bà ngoại và cậu ở huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang. Người cậu ruột sinh năm 1974, không biết chữ, không lập gia đình, hàng ngày đi trăn bò mướn. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bà ngoại thì đã già yếu, năm nay cũng 82 tuổi. Thu nhập cả nhà hàng ngày dựa vào cậu ruột và tiền trợ cấp trẻ mồ côi của hai anh em, mỗi tháng hơn 400. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. 0 đồng mỗi người. Khi một luật sư của Hội Bảo vệ quyền trẻ em thành phố Hồ Chí Minh đề nghị bé kể lại chuyện bị cậu ruột hãm hiếp, bé Lít bỗng ngừng lại và có chút e dè. Con nhớ lần đầu con bị cậu làm chuyện đó là vào năm 2016, lúc hai anh em con chuyển về ở sống chung với cậu. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thường con ngủ một mình, đêm xuống cậu thường vào làm chuyện đó, vì quá sợ nên con giả đò nhắm mắt như ngủ, không dám la, cũng không dám kể lại với ai. Lít, bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Kể lại một cách trục trẹ. Khi được hỏi tại sao lại biết mình có thai mà đi phá, Lít nói mới đây mình bị chảy máu cam, cậu phát hiện, đưa đi khám ở bệnh viện dưới huyện, rồi sau đó đưa lên đây. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cậu còn dặn là lên đây làm xong rồi về, không được kể với ai. Đồng thời, cô bé 14 tuổi còn cho biết, hàng ngày đi học về thì vẫn lo việc nhà, nấu cơm cho bà và cậu. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cơ quan chức năng đã vào cuộc điều tra ngay sau khi nhận được tin tố giác từ bệnh viện Từ Đờ. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ảnh, người đưa tin. Thông tin về sự việc, báo Người đưa tin cho hay, chiều tối ngày 21 tháng 6, đại diện Công an phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh cho biết, cơ quan vừa tiếp nhận trình báo về trường hợp bé gái 14 tuổi mang thai, được cậu ruột đưa đến bệnh viện Từ Đờ, thành phố. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel Hồ Chí Minh. Để phá thai,
Trước đó, vào lúc 17 giờ 30 phút ngày 19 tháng 6, Bệnh viện Phụ sản Từ Đờ tiếp nhận bệnh nhân tên Người. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Việt theo TL. Sinh năm 2005, quê ở tỉnh Tiền Giang được một người xưng là cậu ruột đưa vào bệnh viện để nạo phá thai. Ban đầu, người đàn ông tên LVC, sinh năm 1974 tự nhận mình là cậu của cháu Lít. Ông C, bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Việt theo nói với các y bác sĩ rằng cháu Lít mồ côi cả cha lẫn mẹ, được ông này chăm sóc, nuôi dạy từ lúc 9 tuổi đến nay. Trong quá trình theo dõi bệnh nhân để chờ can thiệp bỏ thai, các bác sĩ nhận thấy Lít tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Việt theo có những biểu hiện lạ nên đã trò chuyện, tiếp xúc để nắm thông tin. Kết quả siêu âm cho thấy, cháu Lít. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Việt theo đã mang thai được 21 đến 22 tuần tuổi. Khi người cậu ruột đi khỏi phòng khám, các bác sĩ, y tá, điều dưỡng gặng hỏi cháu Lít về tác giả bào thai cháu đang mang trong bụng. Lúc đầu, bé Lít lo sợ, hoảng loạn. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Sau khi được động viên, cháu Lít khóc, kể rằng bản thân đã bị cậu ruột, ông C, nhiều lần hiếp dâm, xâm hại. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Ngay sau đó, bệnh viện Từ Đờ đã trình báo công an phường Nguyễn Cư Trinh. Các cán bộ công an phường Nguyễn Cư Trinh đã đưa ông C. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Việt theo về trụ sở để làm việc. Theo Thủy Tiên.